Chào các bạn, mình là Meo Meo và mình có một cửa hàng mỹ phẩm ở Sài Gòn. Chào chị. Chào em. Em muốn mua gì? Dạ, chị cho em một dĩa cơm tấm. Cơm tấm hả? Em ơi, đây là cửa hàng mỹ phẩm, không phải là nhà hàng. Em đi đi. Lộn thôi mà làm gì dữ. Dạ chào chị. Chào em. Dạ chị muốn mua gì? Cái này bao nhiêu tiền? Cái này hả? 1 triệu. 1 triệu. Dạ. Còn cái này bao nhiêu tiền? Cái này hả? Cái này 1,5 triệu. 1,5 triệu hả? Cái này bao nhiêu tiền? Cái này hả? Cái này tốt lắm, 2 triệu. 2 triệu. Dạ đúng rồi chị. Mắc quá. Dạ chị muốn bao nhiêu? 20. 20 hả? 20. Dạ. Đi. Đi thì đi. Chào em. Chào chị. Em muốn mua gì? Chị có này không? Cái này à? Chị có. Có. Có hả? Chị có cái này không? Cái này hả? Cũng có. Đây nè. Còn cái này thì sao? Cái này cũng có. Đây nè em. Rồi em muốn mua gì? Em hả? Dạ, em có hết rồi. Em không mua. Em hỏi thôi. Em hỏi thôi hả? Không mua hả? Mà đi đi. Chào các bạn, mình là Meo Meo và mình có một cửa hàng mỹ phẩm ở Sài Gòn. Chào chị. Chào em. Em muốn mua gì? Dạ, chị cho em một dĩa cơm tấm. Cơm tấm hả? Em ơi, đây là cửa hàng mỹ phẩm, không phải là nhà hàng. Em đi đi. Lộn thôi mà làm gì dữ. Dạ chào chị. Chào em. Dạ chị muốn mua gì? Cái này bao nhiêu tiền? Cái này hả? 1 triệu. 1 triệu. Dạ. Còn cái này bao nhiêu tiền? Cái này hả? Cái này 1,5 triệu. 1,5 triệu hả? Cái này bao nhiêu tiền? Cái này hả? Cái này tốt lắm, 2 triệu. 2 triệu. Dạ đúng rồi chị. Mắc quá. Dạ chị muốn bao nhiêu? 20. 20 hả? 20. Dạ. Đi. Đi thì đi. Chào em. Chào chị. Em muốn mua gì? Chị có này không? Cái này à? Chị có. Có. Có hả? Chị có cái này không? Cái này hả? Cũng có. Đây nè. Còn cái này thì sao? Cái này cũng có. Đây nè em.
Ờ, rồi em muốn mua gì? Em hả? Dạ em có hết rồi. Em không mua, em hỏi thôi. Em hỏi thôi hả? Không mua hả? Ừ. Mày đi đi! Đi đi!